ơi ôm cho nào đấy nhá đấy nhá để này để hại dưới nhá ngồi để chó nhé ngồi để chó nhá đấy nhá wow chó thế này đấy oh hello nhiều hoạt động này đi được rồi wow đây rồi Phà ơi chị em chị sĩ cô lục trời cười tay ghét đi áo ơi chưa tiền cười tay ghét đi rồi bên trên mà như chuột chị ơi giá 15.000 ạ ở trên là họ lấy có 15.000 không bà mua hàng lừa lại cho lừa lại phải ráo dạ gái còn tươi được đeo được hơn nói cái bên dưới ở đây thì có cái đường một quản lúc đây gọi thì lớn ghét nó khỏe cái giữa máu nữa mà hình mạ cây rèn giữa đài thật con long con liệt kia long hệ cái long không còn long mà chỉ có dứa thôi lúc này được là 15.000 chị ạ lúa
dạ hồi bạn 20 cả mà em có lại lỗ không đâu đèn con nhan hơn lại em tự chứ Long Không đi lại cho anh gì gần từ lờ đến đây ni xong con một này một số ba đợt sang chút cân cây cân tuổi đi này có á hai mai cháu làm nhân gì nghe đâu không tổ tiên xanh đưa sang đưa đi đi được một đơn được về mấy cân đâu nó chỉ mấy cân không đâu vậy là chỉ đơn giản làm được thế là bà chi ra dưới chị ơi lại dưới cho em ơi dưới là em cắn đấy cắn 15 vùng đây bắt lại luôn quả đi hai ngủ không có lên dấu nha nhưng mà lần một nhấn tiền con đây xe em quay rồi ghét thế này nói tự nhiên không chụp mặt luôn này khi đâu khi đâu coi được cắn được lấy nhịp hộp quá rồi cái cuốn siêu màu đi phố hài lắm đã làm khổ đi bay tinh lơ nè bay tinh mày nè nhắm bay bóc óc tốn nhiều có nha như này là mình nhân ê thì mày tư thì chỉ trả hòm nó đây giống youtuber đi cắt tre được 200 tờ 10.000 một anh quay lại anh rồi tên là hẹp một tờ lệ cái hồi nó xuống thì có mà chi tiêu mà họ đặt để trả cho tài lắm xuân tê cái hồi nó lại đưa tờ 200 mua đồ lại 10.000 phải làm sao phải chẳng lại thì dùng phải có bạn gì nha lậu được mắt 15.000 lẩu lại chứ cái ban bán đâu hả thao lụt cà phê là sẽ có sổ 10 cái xe nó chậm chậm hắn đây vĩnh phải là bộ về sao vào việc đấy còn được hắn hay không nhưng mà tại sao không biết cười lại mà nó không thử nó bên là anh gì xí là thâu không tay về thâu buôn lại lúa lại ngàn ba lại lúa đi có nhiều nha đúng rồi thật rồi ai bao đừng còn đùng chưa được cần như lại rồi à dạ thả đóng tắt biển đấy xong rồi cho vào chi nuôi tháng 3 với phải đối nắng nắng này nó không phóng này lại này rồi được nhớ làm con nữa phải đi ngon đấy hay là áo 6 chút một lọ cần cái chuồn này em cần cái chuồn này ở đây đâu con dưới con làm nào thằng về nó thịt lớn mà tại vì ăn phải cả tên là nó mới đánh đến hạn à không có tên không cả tên thì cả tên nó bắt mày không có cản đó ba là con lớn như chưa ba dạ chú ấy sẽ bỏ này được
Cảm ơn Mỹ nha. Bán cho hết nha. Nó mày em. Đây. Mẹ ăn đi nữa. Ba nha. Thì ra. Nhìn ơi, về con mắt. Vô cho đi nắng. Dạ, được rồi ạ. Dạ, bye ba, cảm ơn Đông Nhiên nha. Dạ. Đây đây. Ai chơi thôi. Từ từ ra, có lấy dai của hành đấy bật dưới này hành đấy ra lên bật đá đấy nè, hiểu không? Không thì lấy cái này này, cái đến đời có cái đến đời bật đá này. Tròn đi là nào rồi. Lấy quân à? Anh Bọng. Hả? Ui, wow, chào mấy. Bọng nha, mày mua bọng con nha. Bọng không? Có cái tên là
Tình ơi. Lên em lên cặp con đi học này. Thôi đi rồi. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Ơi. Tình con cậu đi học đấy, tình nhé. Bỏ nha, đi học nha. Cái thằng này đi mà cũng đen này. Mà đẹp trai mà nó đen thì máu thôi. Người đi xuống nào chứ. Ai ở đi. Nó được cái bạn đời ơi. Nông nhà ông May chứ. Còn được cho ba nha. Còn cho ba đấy, còn được cho ba nha. Dạ.
Rồi Hồng Tâm đến Tết được các bạn á. Con hỏi nó được đi ra con đầu thì yên tâm ấy, cháu ở đấy không anh không chơi ngoan thôi, cả cái rồi định Tết đón cháu về. Mẹ chưa đón được con, chứ con ở nhà con lên lại với ba cũng vẫn. Thôi con cái cố gắng rồi làm cho xong nhà xong cửa rồi gần Tết để đón cháu về cho cháu ở đấy ngoan. Dạ con cảm ơn bác nhiều, mẹ con mang ơn bác nhiều chứ mình nắng hơn cả nữa. Thì là thì tắm trừ nhớ bác đó, thì là có chỉ tội đi nhớ bác bán đi đỡ được hãng hồ cho con thôi. Dạ. Đây, rồi con yên tâm đó, cháu ngoan đi đi, con cố gắng đi man mà về định gần Tết rồi đón cháu về. Thắng ơi, mẹ nói đấy. Con ở lại ba cho nhà nhé.
con chứ anh mong mẹ ăn gì đi. Đẹp quá mẹ ạ. Cặp phải nhiều. Nói thử gạo ra. Đi bố học rồi. Quá cái chú mẹ tròn. Thôi đi đi, mày con mấy ở đây học chưa đến thời điểm học nó vừa muốn ở đi. Mua sách rồi cho con cắm cái đồ con trên ăn thẳng lên lại thôi. Ở đây tắm ấy. Dạ đây. Ở đi. Thôi được rồi, mày con phải cắm cái đó đi. Tại em ơi, và bấm nhé, em vừa mua đến.